Bản song ca đầy cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Buổi tối hôm ấy, sân khấu được phủ bởi ánh đèn vàng ấm, nhẹ như hơi thở của một buổi hoàng hôn cuối thu. Gió lướt qua góc sân, mang theo hương hoa nhài thoang thoảng, khiến cả không gian như chậm lại. Người ta nói rằng, có những khoảnh khắc âm nhạc không chỉ để nghe mà còn để nhớ, để thương, để giữ trong lòng, giống như một vết xước ngọt ngào. Và khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh đứng cạnh Phùng Thiệu Phong trên sân khấu tối nay chính là một khoảnh khắc như thế, không phải vì họ từng là vợ chồng, cũng không phải vì những đồn đoán xoay quanh chuyện tình cảm của hai người, mà bởi vì giữa họ tồn tại một loại rung động rất thật, rất khó gọi tên. Thứ rung động chỉ cần nhìn thôi cũng khiến trái tim khán giả bất giác nhịp chậm lại. Khi tiếng nhạc dạo vang lên, Triệu Lệ Dĩnh bước ra. Cô mặc một chiếc váy dài satin trắng, dáng ôm mềm mại, đôi vai tinh tế lấp lánh dưới ánh đèn. Không ai có thể phủ nhận, cô đẹp một cách an nhiên, dịu dàng, nhưng vẫn mang trong mắt sự mạnh mẽ của người phụ nữ từng trải qua mưa nắng cuộc đời. Cô mỉm cười, nhẹ như sương sớm, và khán phòng bỗng yên tĩnh đến mức nghe được cả tiếng hít thở của những người ngồi hàng ghế đầu. Vài giây sau, Phùng Thiệu Phong xuất hiện. Anh chọn bộ vest đen lịch lãm, mái tóc vuốt gọn, ánh mắt chín chắn hơn rất nhiều so với những ngày đầu họ quen nhau. Khi anh đứng cạnh cô, ánh sáng trên sân khấu như hòa quyện, tạo thành một khung hình mà bất kỳ nhiếp ảnh gia nào cũng ao ước được giữ lại trọn vẹn. Người dẫn chương trình vừa kịp nói vài câu giới thiệu, nhưng dường như chẳng ai để tâm. Mọi ánh nhìn đều đổ dồn vào khoảnh khắc khi ánh mắt của hai người họ chạm nhau. 1 giây, 2 giây, 3 giây, giây thứ 4, Triệu Lệ Dĩnh khẽ cười, giây thứ 5, Phùng Thiệu Phong cúi đầu, có lẽ để che giấu sự bối rối khó tả. Bài hát bắt đầu, một bản ballad nhẹ nhàng, sâu lắng, giống như viết ra chỉ để dành riêng cho hai người họ. Triệu Lệ Dĩnh cất giọng trước, giọng cô không quá kỹ thuật, không cố gắng phô diễn, nhưng lại trong trẻo, có chút run nhẹ, như đang chạm vào điều gì đó rất thật trong lòng. Một câu hát, 2 câu hát, không ai ngờ giọng hát của cô lại phù hợp đến thế với không khí của buổi tối này, vừa dịu dàng, vừa ấm áp, lại vừa có chút mong manh như lời thổn thức giấu kín. Đến lượt Phùng Thiệu Phong, chất giọng trầm ấm của anh khiến bài hát trở nên đầy đặn hơn. Anh hát chậm rãi, nương theo câu chữ như đang kể lại một câu chuyện quen thuộc, một câu chuyện mà anh và cô từng cùng nhau bước qua. Phút chốc, giọng anh và giọng cô hòa vào nhau, không phải kiểu hòa hợp hoàn hảo của những ca sĩ chuyên nghiệp, mà là hòa hợp cảm xúc, nó chân thật đến mức người nghe phải nín thở. Khán giả không biết vì sao họ xúc động, có lẽ vì ánh mắt anh lặng lẽ nhìn cô khi hát câu thứ 3, có lẽ vì đôi tay cô khẽ siết micro, như đang cố giữ một điều gì đó, hoặc cũng có thể vì mọi người đều cảm nhận được rằng giữa hai con người ấy vẫn còn một sợi dây vô hình chưa từng đứt. Đến đoạn cao trào, ánh đèn dịu dần, chỉ còn một luồng sáng nhẹ rọi xuống hai người họ. Triệu Lệ Dĩnh hát nốt cao, giọng cô vỡ ra một chút, không ai biết đó là vì cảm xúc, vì căng thẳng hay vì một nỗi niềm nào đó bất chợt ùa về. Nhưng Phùng Thiệu Phong đã nghiêng người, đưa mắt nhìn cô, rất khẽ, rất dịu dàng, như cách người ta nhìn một kỷ niệm đẹp từng suýt đánh mất. Và khoảnh khắc ấy, cả hội trường như nín lặng. Phùng Thiệu Phong cất giọng hòa vào tiếng hát của cô, lấp đầy phần giọng vừa run. Giọng anh trầm, kiên định, nâng đỡ từng âm cuối trong câu hát của cô, như thể anh muốn nói rằng đừng lo, tôi vẫn ở đây, tôi vẫn song hành với em trong khoảnh khắc này. Dù chỉ là một bản song ca trên sân khấu, nhưng lại mang theo thứ cảm xúc thật đến mức khiến nhiều khán giả rưng rưng. Một số người thậm chí đưa tay lau giọt nước mắt khi ánh camera lia qua. Khi bài hát kết thúc, khán phòng vang lên tiếng vỗ tay nồng nhiệt, nhưng hai người họ vẫn chưa lập tức rời khỏi vị trí. Triệu Lệ Dĩnh khẽ nghiêng đầu nhìn sang, Phùng Thiệu Phong mỉm cười, không vội vàng, cũng không ngại ngùng. Chỉ là nụ cười của một người từng đi cùng nhau một đoạn đường, từng hiểu hết những nỗi vui buồn của đối phương, và giờ đây biết ơn vì có thể đứng cùng nhau thêm một lần nữa. Triệu Lệ Dĩnh cúi chào khán giả, rồi quay sang anh. Trong tích tắc, ánh mắt họ gặp nhau lần nữa, đủ để người ta tin rằng có những cảm xúc dù đã cất vào ký ức vẫn có thể âm thầm sống lại chỉ bằng một khúc ca. Khoảnh khắc ấy không phải là tình yêu mới, mà là sự đẹp đẽ của hai con người từng đi qua nhau, vẫn có thể đứng cạnh nhau với sự trân trọng, bình yên và một chút dư âm dịu dàng. Ánh đèn sân khấu đã dần tắt, tiếng vỗ tay cuối cùng cũng lùi vào phía sau cánh gà, nhưng dư âm của bản song ca vẫn bao phủ lấy không gian hậu trường như một lớp sương nhẹ. Một vài nhân viên kỹ thuật đang thu dọn đạo cụ cũng khẽ bàn tán về khoảnh khắc đặc biệt vừa xảy ra, không phải vì sự nổi tiếng của hai diễn viên, mà vì cảm xúc họ mang lại quá thật, quá khó để quên. Triệu Lệ Dĩnh bước xuống trước, hơi thở vẫn chưa ổn định hoàn toàn. Cô đặt tay lên ngực, cảm nhận nhịp tim còn hơi nhanh, không biết vì ánh đèn nóng hay vì ánh mắt lúc ấy của Phùng Thiệu Phong khiến cô bất giác dao động. Một stylist dúi vào tay cô chai nước, khẽ hỏi: "Chị Dĩnh, chị ổn chứ?" Cô mỉm cười: "Chỉ hơi xúc động một chút, nhưng sự thật là cảm xúc không, chỉ một chút." Phùng Thiệu Phong bước vào hậu trường sau vài phút, chậm lại để chào khán giả. Anh không nói gì ngay lập tức, chỉ nhẹ nhàng ngồi xuống chiếc ghế cạnh tấm gương. Một nhân viên đưa khăn giấy cho anh lau mồ hôi,
còn anh chỉ gật đầu cảm ơn, ánh mắt vẫn còn đọng lại điều gì đó khó diễn tả. Khi Triệu Lệ Dĩnh lại gần, anh lập tức đứng dậy, không phải vì phép lịch sự đơn thuần mà vì có một sự tôn trọng rất tự nhiên khi đối diện với cô. Em hát hay lắm, anh nói, giọng trầm ấm và rất thật. Anh không ngờ giọng em hợp bài này đến vậy. Triệu Lệ Dĩnh hơi ngạc nhiên, em run quá, có mấy đoạn còn sợ phá hỏng cả bài. Phùng Thiệu Phong lắc đầu, ánh mắt dịu dàng, chính cảm xúc của em làm bài hát trở nên đẹp. Khoảnh khắc ấy, khoảng cách giữa họ chỉ còn nửa bước chân, không có ai làm gián đoạn, nhưng cũng chẳng ai cố ý nói thêm điều gì. Họ để im lặng bao phủ, và đôi khi im lặng lại là ngôn ngữ chân thật nhất. Xa xa, trợ lý của cả hai đang hồi hộp nhìn theo. Một nhân viên quay phim hậu trường cũng suýt bấm máy, nhưng rồi quyết định đặt máy xuống vì cảm thấy khoảnh khắc này không thuộc về ống kính. Triệu Lệ Dĩnh chợt bật cười, nụ cười làm không khí nhẹ bẫng. Chúng ta lâu rồi mới đứng chung sân khấu nhỉ? Phùng Thiệu Phong trả lời, anh cũng không nghĩ hôm nay lại như vậy là như thế nào? Cô hỏi lại, nửa đùa nửa thật. Anh im lặng vài giây, rồi nói chậm rãi, rất giống hồi trước. Tim Triệu Lệ Dĩnh khẽ thắt lại, không phải đau mà là loại cảm giác lạ lùng của một kỷ niệm đẹp bị gió chạm qua, ấm áp nhưng cũng khiến người ta hoang hoài. Bên ngoài, mạng xã hội bắt đầu bùng nổ, một clip ngắn ghi lại đoạn cao trào trong bản song ca được đăng lên chỉ 5 phút sau khi họ bước vào hậu trường. Trong vòng vài phút, hàng trăm nghìn lượt xem, hàng nghìn bình luận. Ánh mắt của Phong nhìn Dĩnh, không thể nói là không còn tình cảm. Trời ơi, họ hòa giọng đẹp đến mức muốn khóc, có chút gì đó như ngày họ còn chung bước. Nếu đây là diễn thì quá đỉnh, nhưng mình tin là thật. Những dòng bình luận cứ thế tăng lên, hashtag tên hai người leo top tìm kiếm, ngay cả các cộng đồng quốc tế cũng bắt đầu chia sẻ clip gọi đó là The Duet That Feel Like Destiny, bản song ca mang cảm giác định mệnh. Trong hậu trường, Triệu Lệ Dĩnh nhận điện thoại từ quản lý, chị và anh Phong đang hot top một Weibo, clip hát chung lên xu hướng toàn mạng rồi. Cô bật cười nhẹ, nhưng vẻ mặt có chút bối rối. Phùng Thiệu Phong đứng cách đó vài bước nhưng rõ ràng anh cũng nghe được vì nhân viên bên anh cũng đang nói điều tương tự. Hai ánh mắt lại vô tình chạm nhau lần nữa, cảm giác không còn giống sân khấu lúc nãy, không còn tiếng nhạc, không còn ánh đèn, chỉ còn hai con người, đứng giữa một khoảng lặng và cảm xúc thật đôi khi khó tránh khỏi. Em mệt không? Phùng Thiệu Phong hỏi. Không, chỉ là nhiều cảm xúc quá. Anh nhìn cô, hơi nghiêng đầu, giọng chậm, nếu sau này có dịp, chúng ta có thể hát chung lần nữa. Một lời mời nhẹ như gió, nhưng lại khiến lòng người xao động. Triệu Lệ Dĩnh không trả lời ngay, cô nhìn xuống đôi tay mình vài giây rồi đáp bằng nụ cười mềm, nếu có duyên thì hát thôi. Câu trả lời ấy, dù rất ngắn, nhưng lại có một tầng ý nghĩa mà chỉ hai người họ hiểu. Sau đó, họ cùng bước ra lối hành lang dẫn đến bãi xe, không có ai đi giữa họ, nhưng cả hai cũng không đi quá gần. Khoảng cách ấy vừa đủ để giữ lịch sự, nhưng cũng đủ để không khiến người ta nghĩ họ xa lạ. Tới cửa, Triệu Lệ Dĩnh dừng lại, quay sang, hôm nay, cảm ơn anh. Phùng Thiệu Phong gật đầu, anh cũng vậy, cảm ơn em, vì đã hát cùng. Một cơn gió nhẹ thổi qua, một khoảnh khắc mỏng manh như tờ giấy. Cô bước vào xe trước, Phùng Thiệu Phong đứng nhìn chiếc xe chạy ra khỏi bãi, ánh đèn đỏ phía sau như một vệt sáng dài tan vào màn đêm. Anh thở ra một hơi thật nhẹ, có lẽ anh cũng biết, có những điều dù không nói thành lời, nhưng đã được gửi gắm hết trong bài hát vừa rồi. Một bài hát thuộc về hai người, và thuộc về thời khắc mà ai nghe cũng cảm nhận được một thứ gì đó ấm áp, dịu dàng và rất khó quên. Sáng hôm sau, khi ánh nắng nhẹ trườn qua ô cửa, Internet vẫn chưa hạ nhiệt. Sau bản song ca, hàng loạt bài đăng, bài phân tích các đoạn cắt từ nhiều góc máy, tràn ngập khắp nền tảng mạng xã hội. Dù Triệu Lệ Dĩnh không có thói quen đọc bình luận, nhưng tin tức cứ thế xuất hiện trên màn hình điện thoại của cô qua thông báo, tin nhắn từ bạn bè, từ nhân viên, từ các phiên bản trên nền tảng tin tức. Cô ngồi trong phòng khách, tay cầm cốc trà nóng, ánh nắng chiếu lên khuôn mặt khiến biểu cảm của cô trở nên khó đọc hơn, vừa nhẹ nhàng, vừa có chút xa xăm. Điện thoại lại sáng lên, lần này là tin nhắn từ một người bạn thân trong giới. Dĩnh à, cậu và Phong hát hay quá, nhưng ánh mắt hai người còn hay hơn, cậu ổn không, có rung động gì không đó? Triệu Lệ Dĩnh bật cười, nhưng lại không trả lời ngay. Cô đặt điện thoại xuống, nhìn xa xăm ra khu vườn nhỏ ngoài ban công. Rung động sao? Cô khẽ lặp lại trong lòng, rồi lắc đầu, dù trong đáy mắt lại không giấu được nét mềm mại mơ hồ. Trong khi đó, ở một thành phố khác, Phùng Thiệu Phong vẫn chưa thoát khỏi dư âm của buổi tối hôm ấy. Anh thức dậy sớm hơn bình thường, không phải vì công việc mà vì giấc ngủ bị đứt quãng. Hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh đứng dưới ánh đèn sân khấu cứ tái hiện liên tục. Trong bếp, mẹ anh, không biết gì về chuyện mạng xã hội đang bùng nổ, đưa cho anh một tách trà. Trông con hôm nay có vẻ trầm tư. Không có gì đâu mẹ, anh nói, con chỉ nhớ lại buổi diễn hôm qua. Mẹ anh nhìn anh vài giây, ánh mắt tinh tế, là nhớ sân khấu, hay nhớ người đứng cạnh con trên sân khấu? Phùng Thiệu Phong im lặng, mím môi, đó là lúc mẹ anh hiểu, và chỉ bình thản đáp, có những thứ, dù đã buông, vẫn có thể khiến người ta rung động khi chạm lại. Anh không phản bác, bởi vì đúng vậy, anh cảm nhận rất rõ. Buổi chiều,
báo chí bắt đầu đăng hàng loạt bài phân tích. Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong, sự hòa hợp không thể che giấu trong bản song ca cảm xúc. Liệu đây có phải tín hiệu cho một sự tái hợp nghệ thuật? Cả hai đã cho thấy cảm xúc chân thật hơn bất kỳ lời nói nào. Các chuyên gia âm nhạc nhận xét giọng họ không phải hoàn hảo, nhưng cảm xúc lại đạt điểm tuyệt đối. Các nhà bình luận giải trí phân tích cách họ nhìn nhau, cách họ đứng cạnh nhau, cách giọng hát hòa quyện. Một bài viết cực viral trên Weibo ghi không phải ai từng yêu cũng có thể đứng lại cạnh nhau và cùng tạo nên một khoảnh khắc đẹp như thế. Họ không còn yêu, hay yêu theo một cách khác, chỉ họ mới biết. Còn fan thì dĩ nhiên bùng nổ cảm xúc. Tôi đã xem clip 20 lần và vẫn nổi da gà. Ánh mắt anh Phong nhìn chị Dĩnh là thật, không thể fake được. Nếu họ hợp tác đóng phim lại, tôi chắc chắn bộ phim sẽ hot toàn châu Á. Có hy vọng nào cho chương 2 của câu chuyện không? Nhiều video ghép cảnh cũ của họ trong thời còn hẹn hò, kết hôn cùng với bản song ca tối qua lan viral chóng mặt. Và thế là tin nhắn của Triệu Lệ Dĩnh lại nổ liên tục, không phải từ fandom mà từ các đạo diễn, nhà sản xuất. Nếu hai người muốn tái hợp trên màn ảnh, tôi có sẵn một kịch bản, nhân vật chính rất hợp, muốn đọc thử không? Cô chỉ mỉm cười, không trả lời ngay, nhưng trong lòng không thể phủ nhận ý tưởng đóng phim cùng Phùng Thiệu Phong một lần nữa, không còn khiến cô bối rối như trước. Đêm đến, Triệu Lệ Dĩnh mở lại đoạn clip song ca, điều mà cô thường sẽ không làm. Cô nhìn thấy mình trong video, một người phụ nữ đã đi qua nhiều bão giông, nhưng khi đứng cạnh Phùng Thiệu Phong vẫn dịu dàng một cách lạ kỳ. Rồi cô thấy ánh mắt của anh, ánh mắt im lặng, nhưng có gì đó không dứt. Cô mím môi, chậm rãi đặt điện thoại xuống, tắt đèn, nhưng đến khi nhắm mắt, câu hát họ hòa giọng vẫn vang lên. Không phải vì âm nhạc, mà vì cảm xúc, vì khoảnh khắc ấy quá đẹp để dễ dàng buông bỏ. Cùng đêm đó, ở căn hộ khác, Phùng Thiệu Phong mở bản thu âm sân khấu do ekip gửi. Nghe lần thứ nhất, anh thấy kỹ thuật, lần thứ hai, anh nghe sự hòa hợp, lần thứ ba, anh nghe cảm xúc, đến lần thứ tư, anh nghe thấy trái tim mình. Anh bật cười, đặt tay lên trán, không ngờ một bài hát lại khiến mình nhớ nhiều như vậy. Rồi anh nhắn cho quản lý, nếu có chương trình nào mời hát đôi nữa cùng Dĩnh, nhận đi. Đó là tin nhắn mà có lẽ anh không bao giờ nghĩ mình sẽ gửi. Nhưng tối nay, mọi thứ khác hẳn, và như vậy, bản song ca không chỉ tạo nên khoảnh khắc trên sân khấu, không chỉ tạo sóng trên mạng xã hội, không chỉ làm dấy lên hàng loạt phân tích và cảm xúc, nó còn mở ra một điều gì đó mới mẻ, mơ hồ, nhẹ nhàng, giữa hai con người từng bước qua cuộc đời nhau. Một điều chưa có tên, nhưng lại khiến cả hai đều muốn bước tiếp để xem nó sẽ đi đến đâu.